Đây là Gateron Dipping Switch là sự hợp tác giữa Swarovski và Gateron. Điểm đặc biệt của Switch là sử dụng đệm silicon để giảm thiểu độ rung lắc của Switch trong quá trình sử dụng. Switch được cấu tạo với top housing làm bằng nylon của Gateron Oil King, bottom housing nylon. Đây là khuôn độc quyền của Swarovski. Stem palm Switch đã được lúp sẵn với lò xo 18mm, lượt bottom mount ở 58 gram, hành trình 2mm trên tổng hành trình 4mm.